Xin chào quý vị khán giả, hiện tại thì BT Ngọc Diệp đang có mặt ở chùa Thanh Lương và người đồng hành với BT Ngọc Diệp ngày hôm nay là anh Quang Bình. Xin chào Ngọc Diệp, xin chào quý vị đang đến với chương trình Vivu Việt Nam. Ngọc Diệp ơi, điều đầu tiên ấn tượng nhất khi mà Ngọc Diệp đến với chùa Thanh Lương là gì nè? Khi mà bước vô đây á, điều đầu tiên mình thấy ấn tượng là kiến trúc ở đây nó rất là độc đáo và mang hơi thở của biển anh. Mà em còn nghe nói là tường và ngói ở đây được làm bằng san hô ha anh? Đúng rồi em, tường và ngói ở đây được làm hoàn toàn bằng san hô. Nhưng mà em có một cái tò mò là làm sao san hô mà có thể làm được tường và ngói vậy? Ở đây á, người ta sẽ đi gom san hô bị bỏ phế và sau đó thì người ta về người ta gọt đẽo và mài nhẵn đi và sau đó người ta tạo hình và người ta sẽ ốp lát. Em biết là cái công trình này á, được người dân cũng như là sư thầy và các nghệ nhân làm ròng rã đến mấy năm trời đó em, 4-5 năm đó. Rất là lâu để ra được một cái công trình kiến trúc rất là đẹp như thế này. Đó. Nghe anh Bình nói mà em cảm thấy rất là cầu kỳ luôn anh. Và bây giờ anh Bình có thể dẫn em đi tham quan được không ạ? Ok, được. Anh sẽ dẫn em đi nhé. Dạ. Với kiến trúc độc đáo, chùa Thanh Lương mang hơi thở của văn hóa biển miền Trung nhờ sự kết hợp khéo léo của chất liệu san hô và gáo dừa. Gáo dừa tượng trưng cho sự thanh khiết, thanh cao như ý nghĩa của Phật Pháp. San hô được ví như nơi nương tựa của các loài sinh vật biển. Hơn nữa, san hô tượng trưng cho biển là những gì đặc trưng nhất, là những gì mà người ta thường nhớ nhất khi nhắc đến vùng đất Phú Yên. Toàn bộ tường mái, các hình dáng trang trí theo từng khối hình thù khác nhau đều được ốp bằng san hô. Màu nâu, đen trắng của san hô và gáo dừa kết hợp lại với nhau, tạo nên nét đẹp đặc trưng, màu sắc riêng biệt của chùa Thanh Lương. Anh Bình ơi, đa số em thấy là tượng mẹ Quan Âm là ngồi hoặc là đứng. Tại sao tượng mẹ Quan Âm này lại ẩn mình dưới hồ vậy anh? Ở đây có một cái câu chuyện là có một cái tượng mẹ Quan Âm được trôi dạt từ biển vào. Và sau khi mà trôi dạt từ biển vào đó thì được người dân nơi đây cũng như là sư thầy rước về tại chùa này để mà thờ phượng. Thì sau khi rước về thờ phượng thì cuộc sống của người dân nơi đây ấm no, trù phú và thịnh vượng cũng như là may mắn hơn rất là nhiều. Cho nên là ở người dân nơi đây rất là tin tưởng và về cái ngôi chùa này. Và điều đặc biệt cái tượng này là mô phỏng của tượng mẹ Quan Âm được trôi dạt từ biển vào đây em. Dạ. Sau khi mà được tham quan chùa Thanh Lương á thì Ngọc Diệp có cảm nhận như thế nào?
Sau khi mà em tham quan chùa Thanh Lương á, thì em rất là ấn tượng về lối kiến trúc ở đây được làm từ san hô. Còn cái thứ hai á, là sau khi nghe anh Bình kể về tích của mẹ Quan Âm trôi dạt vô bờ, em cảm thấy rất là linh thiêng luôn. Và cái thứ ba là đặc biệt em cực kỳ thích không gian ở đây, rất là kiểu tĩnh lặng, làm cho mình cảm thấy nhẹ nhàng hơn. Anh Bình, sau khi mà em được chiêm ngưỡng kiến trúc chùa được làm từ san hô á, thì em rất là muốn ngắm san hô trực tiếp, không biết là anh Bình có thể dẫn em đi không ạ? Rồi, bây giờ anh sẽ dẫn em đi ngắm san hô trực tiếp dưới biển nha. Dạ. Đó, Ngọc Diệp thấy san hô Hòn Yến như thế nào? Cái đẹp không? Hay quá anh ha. Thường mà muốn ngắm san hô là mình phải lặn biển nè, rồi đi tàu kính nè. Còn ở Hòn Yến thì chị Minh cần đứng đây thôi là đã thấy được san hô rồi. Và điều đặc biệt á, khi mà Diệp cũng như là quý vị khán giả đến với Hòn Yến á, nếu ngắm san hô thì đừng có giẫm đạp lên san hô nha. Mình chỉ việc đứng ở trên và nhìn xuống là được rồi. Bởi vì giẫm đạp thì san hô sẽ bị chết á. Hôm nay em rất là may mắn luôn á, bởi vì có rất là nhiều khách du lịch đến đây check in, cũng như là rất là nhiều thợ ảnh đến đây để mà xem ảnh á. Nhưng mà kiểu như là đi không đúng ngày á. Nhưng mà ngày hôm nay em rất là may mắn là đi đúng ngày. Đó. Đã quá anh. Vì thế ha. cho nên mọi người đi đến với Hòn Yến á thì nhớ đi đúng vào những ngày đầu tháng hoặc là giữa tháng âm lịch nha. Thì lúc đó thì rạn san hô nó mới nổi lên. Ủa anh Bình, ở đây là có bao nhiêu loại san hô anh ha? Ở đây có khoảng là 20 loại san hô em. Đó, vì thế cho nên là rạn san hô ở đây rất là đa dạng và phong phú, cho nên là thu hút rất là nhiều khách du lịch đến đây để tham quan và check-in. Và điều đặc biệt hơn hết đó chính là có rất là nhiều nhiếp ảnh gia đến đây để xem ảnh. Hòn Yến có thể đứng hiên ngang, quay mặt bốn phương với những tầng đá dựng đứng, cheo leo. Đứng từ bờ biển nhìn ra, du khách sẽ thấy hai hòn đảo lớn nhỏ đang nằm kề cạnh nhau, cách bờ chỉ khoảng 100 mét. Hòn đảo lớn có chóp nón khổng lồ, vách núi dựng đứng, được gọi là Hòn Yến. Còn hòn đảo nhỏ hơn chính là Hòn Sụng. Hòn Yến là điểm đến còn hoang sơ. Hệ sinh thái ở đây rất đa dạng và phát triển tự nhiên. Tạm biệt Hòn Yến, chúng tôi tìm về Nhất Tự Sơn. Hãy cùng xem nơi này có điều gì thú vị nhé! Ngọc Diệp biết không? Mọi người đi biển á, thì thường hay là đi tắm biển nè, rồi đi dạo trên biển. Và ngày hôm nay thì con Bình sẽ đưa Ngọc Diệp cũng như là quý vị khán giả đến với một con đường độc đáo, đó chính là con đường đi bộ trên biển. Con đường được nối liền từ đất liền ra ngoài đảo, đó chính là hòn đảo Nhất Từ Sơn. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng khám phá con đường này nha. Dạ. Đây là con đường đi bộ trên biển của Phú Yên mà con Bình muốn giới thiệu đến với Ngọc Diệp cũng như là quý vị khán giả đang theo dõi chương trình ngày hôm nay. Đó, con đường này. Wow, anh Bình biết không? Từ trước đến giờ là em chỉ nghe con đường đi bộ trên biển của đảo Điệp Sơn thôi, mà bây giờ em tận mắt chứng kiến con đường đi bộ ở bên Phú Yên nữa thì em thực sự rất là bất ngờ về điều này luôn á. Em thấy đẹp không? Quá đẹp anh. Kiểu nó rất là sao ta?
To và dài To và luôn. dài, Ờ. mình có thể đi giống như là mình đang xuyên biển vậy đó anh. Ủa anh Bình, thời điểm nào thích hợp để mình có thể đi bộ trên biển nha anh? Theo như người dân địa phương thì thời điểm thích hợp để mình đi bộ trên con đường này đó chính là từ đầu tháng cho đến ngày 15 âm lịch thì thủy triều sẽ rút vào buổi chiều, và từ 15 cho đến cuối tháng thì thủy triều sẽ rút vào buổi sáng. Dạ. Vì thế cho nên là Ngọc Diệp cũng như là quý vị khán giả đang theo dõi chương trình ngày hôm nay á, thì canh để mà đi du lịch và điều đặc biệt đến với con đường này một cách chính xác nha. Ngọc Diệp ơi, bây giờ thì mình sẽ cùng nhau chạy trên con đường này được không? Dạ được. Đi nào. Đảo Nhất Tự Sơn thuộc địa phận xã Xuân Thọ 1, thị xã Sông Cầu, là hòn đảo nhỏ nằm trong vịnh Xuân Đài. Điều độc đáo của Nhất Tự Sơn chính là con đường đi bộ ra đảo, nằm chìm dưới làn nước và chỉ hé lộ ra theo dòng thủy triều trút xuống, tạo nên một tuyệt tác thiên nhiên nối giữa bờ biển và đảo lại với nhau. Sau khi Quang Bình cũng như là Ngọc Diệp đi bộ trên biển và băng qua cánh rừng nguyên sinh thì Quang Bình cũng như là Ngọc Diệp đã đến được với bãi đá Ngũ Sắc. Và đến với bãi đá Ngũ Sắc thì có rất là nhiều điều kỳ bí ở đây. Ủa anh Bình, tại sao ở đây lại được gọi là Nhất Tự Sơn vậy anh? Theo người dân địa phương ở đây, vốn dĩ đảo cái tên là Nhất Tự Sơn bởi vì cái hòn đảo này có rất là nhiều mỏm đá nhô lên giống như là chữ Nhất trong tiếng Hán, cho nên là người dân ở đây đặt tên là đảo Nhất Tự Sơn. Xung quanh Nhất Tự Sơn là những lồng bè nằm dọc ven bờ biển. Người dân thường thả nuôi tôm xếp hàng đều tăm tắp trên mặt nước xanh biếc. Sự xâm thực của nước biển đã mài mòn khoét sâu vào lòng núi những vách đá cao, nhiều ngóc ngách kỳ bí. Nơi đây còn có nhiều tảng đá được nước biển bào mòn thành những đường vân nhô lên khỏi mặt nước, tạo nên vẻ đẹp độc đáo. Ủa anh Bình, em còn nghe người ta nói ở đây có những dấu chân thần hả anh? Chính xác, có luôn em. Ở đây là Ồ. có 99 dấu chân thần, và đặc biệt hơn hết đó là có một cái tượng mẹ Quan Âm. Ủa, đâu anh Bình sao không thấy vậy? Em thử nhìn kỹ vô nha. Khó thấy lắm á. À rồi, em thấy rồi. Ở đây không chỉ có tượng mẹ Quan Âm trên đá đâu, mà còn có 99 dấu chân thần nữa. Ủa, em tò mò cái đó nhất á anh Bình. Bây giờ em muốn xem không? Dạ muốn. Rồi anh dẫn em đi nha. Dạ, Rồi. gần đây không anh? Gần luôn em. Dạ. Dấu chân này em. À. Ồ. Rất là to luôn á. Wow. Cái dấu chân này á, nó rải rác khắp cái bãi đá này luôn em. Rất là to. Có những cái dấu chân to và rõ hơn nữa em. Trời ơi. Đó.
Sau khi đến với đảo Nhất Từ Sơn cũng như là đến với bãi đá Ngũ Sắc này thì Ngọc Diệp có cảm nhận như thế nào? Sau khi anh Bình dẫn em đi tham quan Nhất Từ Sơn á, thì em cảm thấy ở đây nha rất là vắng lặng yên ả. Em chỉ nghe mỗi tiếng tàu thuyền và tiếng sóng vỗ thôi. Cảm giác em như là Robinson ngoài đảo hoang vậy đó. Và đặc biệt em rất là thích câu chuyện mà anh nói về mẹ Quan Âm và 99 dấu chân thần ở đây. Cảm ơn anh Bình rất là nhiều vì hôm nay đã đồng hành cùng BT Ngọc Diệp. Và cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi chương trình Vivu Việt Nam. Và chúng ta sẽ đi khám phá nhiều nơi hơn nữa những số sau nhé.